Công ty Overseso Kids xin kính chào quý khách. Trong chuyến hành trình vận chuyển toàn cầu, ở tập 3 Overseso Kids sẽ đưa quý khách đến với chùa Phổ Đức For You Temple, tọa lạc tại Calgary, Canada. Canada là quốc gia có diện tích lớn thứ hai trên thế giới và nằm ở Bắc Mỹ. Tại Canada, có khoảng trên 30 ngôi chùa Việt và Overseso Kids rất vinh dự được vận chuyển một trong những ngôi chùa Việt lớn nhất tại đây. Đó là chùa Phổ Đức mà tiền thân là đạo tràng Phổ Đức. Đạo tràng Phổ Đức là nơi để cho các Phật tử người Việt ở Calgary nói riêng và Canada nói chung có nơi để sinh hoạt về Phật giáo. Và khi đủ nhân duyên, đạo tràng đã được Phật tử cúng dường một mảnh đất rộng ở ngoại ô Calgary để xây dựng nên chùa Phổ Đức. Trước đại dịch Covid, thầy trụ trì đã đích thân về Việt Nam, đến tận xưởng để tận tay chọn từng bức tượng cho ngôi Tam Bảo mới. Không may thay, đại dịch Covid ập đến, khiến việc thỉnh tượng Phật bị gián đoạn, một phần do chi phí cước tàu tại thời điểm đó rất cao, gây khó khăn trong việc lựa chọn công ty vận chuyển. Thầy rất thận trọng trong việc lựa chọn công ty vận chuyển bởi trước đây, thầy đã từng gửi ghép hàng vào một số container tượng Phật qua nước ngoài nhưng trải nghiệm chưa được ưng ý lắm nên thầy rất mong muốn tìm được một công ty đáp ứng về mặt chuyên môn, kinh nghiệm vận chuyển, giá cả hợp lý và đặc biệt nhà vận chuyển cần có một tâm đạo. Lành thay, Overseso Kids hoàn toàn đáp ứng được đầy đủ tiêu chí của thầy. Thêm một điều trùng hợp nữa, anh chủ xưởng Thanh Phong, xưởng sản xuất tượng composite nổi tiếng nhất Sài Gòn đã giới thiệu công ty Overseso Kids cho thầy trụ trì. Chúng tôi đã có duyên gặp và được nói chuyện với thầy tại xưởng Thanh Phong. Được biết rằng, danh sách hàng hóa gần 100 mét khối hàng và rất nhiều tượng Phật cao hơn 3 mét nhưng với gần 20 năm kinh nghiệm trong việc vận chuyển tượng Phật đi nước ngoài, đội ngũ chuyên gia của Overseso Kids luôn tính toán ra phương án hiệu quả và tối ưu nhất cho khách hàng. Với phương châm vì lợi ích của khách hàng, tối ưu về mặt chi phí, Overseso Kids đã tìm ra được phương án vận chuyển là 2 container mặc dù dự kiến ban đầu của xưởng Thanh Phong là 3 container. Từ đó, giúp chùa tiết kiệm được gần 10.000 đô. Do thầy trụ trì đã có kinh nghiệm gửi hàng container từ trước nên thầy rất kỹ lưỡng trong từng khâu. Sau khi Overseso Kids đã tính số lượng container, gửi báo giá và được thầy tạm chấp nhận. Tuy nhiên, gần tới ngày đóng con, thầy báo với công ty là thầy nhận được một báo giá tốt hơn đến từ Canada với chi phí và điều kiện thanh toán tốt hơn. Công ty đấy cũng đã liên hệ xưởng Thanh Phong để hỏi về lô hàng. Nhưng mà, công ty ấy không chuyên về vận chuyển tượng Phật nên xưởng Thanh Phong đã vẫn đề xuất với thầy chọn Overseso Kids vì công ty đã có kinh nghiệm rất nhiều năm vận chuyển tượng Phật và thông suốt trong giấy tờ thủ tục tại Việt Nam và Canada, kiểm soát hàng hóa rất chuyên nghiệp, tránh rủi ro nhất cho khách hàng. Cuối cùng, thầy cũng nhận ra được điều đó và quyết định chọn Overseso Kids làm đơn vị vận chuyển và công ty cũng đồng ý cho thầy thanh toán tại Canada để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho quý thầy và chùa. Sau gần 6 tháng làm việc với chùa, ngày đóng hàng cũng đã đến. Overseso Kids đã chọn phương án kéo con về và xếp hàng tại xưởng ở Củ Chi. Khi tất cả các tượng Phật đã được đóng kiện kỹ càng, các nhân viên của kho đang vệ sinh và kiểm tra từng chi tiết để đảm bảo rằng tất cả các kiện đều được đảm bảo an toàn, để có một chuyến đi thuận lợi. Những chuyên gia vận chuyển lâu năm, đầy kinh nghiệm nhất của Overseso Kids đến để trực tiếp giám sát và điều phối. Tận tay các anh ấy kiểm tra từng vỏ cây dính trên kiện hàng để đảm bảo côn trùng không có trong vỏ cây, tránh được tình huống bị phạt nặng nếu vi phạm quy định về hôn trùng khi container qua tới Canada. Tưởng chừng chỉ còn những bước cuối cùng để hoàn thành việc đóng container, lại có những thử thách đến với Overseso Kids. Trong quá trình đóng hàng, thầy trụ trì muốn thỉnh thêm các bình gốm bát tràng. Đây là một thử thách không hề nhỏ bởi vì danh sách hàng hóa đã chuẩn bị xong, để bổ sung thêm hàng thì chúng tôi phải làm lại bộ chứng từ. Nhưng không vì thế mà Overseso Kids từ chối khách hàng, công ty đã cử nhân viên đi đến các cửa hàng gốm bát tràng uy tín, giá cả hợp lý để tìm, chọn và mua giúp chùa. Sau đó tiến hành chở bình gốm về xưởng, tiến hành đóng kiện và xếp vào container. Tất cả những việc phát sinh trên đều được Overseso Kids hỗ trợ miễn phí cho chùa để thể hiện tấm lòng thuận thành của mình. Với sự chuyên nghiệp trong đóng hàng của các nhân viên tại xưởng và sự giám sát chặt chẽ của đội ngũ Overseso Kids, trong vòng 6 tiếng đồng hồ, 2 container 40 feet đã được đóng xong. Chúng tôi đã chọn hãng tàu của Nhật với chất lượng rất cao để đảm bảo được thời gian vận chuyển và chất lượng dịch vụ tốt nhất cho chùa. Sau khoảng thời gian chờ đợi, cuối cùng 2 container đã cập cảng Vancouver tại Canada. Tất cả các quý sư và quý Phật tử đã tập trung tại chùa để cùng nhau tháo dỡ các kiện hàng.
Quá trình diễn ra từ khi trời còn sáng đến khi có hoàng hôn. Cảnh tượng thật đẹp. Dù vất vả nhưng trong ánh mắt của tất cả mọi người đều ánh lên một niềm hạnh phúc. Ánh chiều tà chiếu lên từng bức tượng Phật tạo nên một cảnh tượng thật khó diễn tả bằng lời. Overseso Kids vô cùng hạnh phúc khi đã góp phần nào đó công sức trong việc tạo dựng nên hình ảnh ngôi chùa Phổ Đức to lớn như ngày hôm nay, và càng vui mừng hơn trong việc lan tỏa tấm lòng của những người con Phật mong muốn truyền bá Phật giáo tại nước ngoài. Công ty Overseso Kids chuyên vận chuyển hàng hóa từ Việt Nam đi nước ngoài. Quý khách vui lòng liên hệ để được tư vấn và hỗ trợ. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video này. Hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ cho đội ngũ sản xuất của chúng tôi phát hành những tập kế tiếp của cuộc hành trình vận chuyển tượng Phật. Được phụng sự Tam Bảo là niềm hạnh phúc của Overseso Kids.